and I Yes. could not join. Yeah. Yeah. So, are you going to start my presentation, or do you want me? I show your presentation. Yeah. Good. First, I'll may connect to YouTube, and then Zoom available. Ready recording and presentation. I'll show here. I think now we can start. You know. Yep. Okay. Good morning from Vietnam and good afternoon from Canberra. Today's we are honored to help Team Marshall in our training event. Team is the chair of NASA Australia National Association of Sustainable Agriculture, and team support Mekong Organics in many events since early this year. And team also is the key to connect Mekong Organics with Australian businesses for our project. Today, team will talk about Australian organic market, the gap and opportunity for our participants. I would like to welcome team, and I just lay a little bit into Vietnamese before I give team. Xin chào ông Tim, chào các bạn. Thì hôm nay chúng ta được cơ hội lắng nghe cái bài giảng về thị trường nông nghiệp hữu cơ tại Úc, cũng như là những cái lỗ hổng và những cơ hội cho Việt Nam. Thì đặc biệt thì ông Tim là chủ tịch của cái tổ chức NASA, là một tổ chức mà chứng nhận hữu cơ lớn tại Úc cũng như các quốc gia trong Nam Á. Thì team đã ủng hộ cho Mekong Organic nhiều bài giảng. Hôm nay là bài thứ 3. Thì ngoài ra ông team cũng giúp Mekong Organic kết nối với các nhà doanh nghiệp nhập khẩu từ Úc, đặc biệt là có những công ty nhập khẩu những cái hàng nông nghiệp hữu cơ từ Việt Nam sang Úc, thì team đã kết nối để mà cho tham gia cái dự án. Thì lần nữa xin cảm ơn team. Và đây là chúng ta có 3 tiếng đồng hồ thì cũng như thường lệ, thì chúng ta có 2 tiếng để trình bày, sau đó là thảo luận. Thì có thể chúng ta dùng câu hỏi trong quá trình thảo luận. Các bạn có thể đánh câu hỏi trên chatbot, rồi sau đó team hậu cần sẽ giúp tổng hợp và đưa cho chung trả lời. Không thì dùng đó là cái cách mà chúng ta thảo luận chung mấy ngày hôm nay. Thì tôi thấy cái thảo luận mà chung rồi đưa câu hỏi lên cũng khá thú vị, thì mọi người sẽ có cơ hội để tương tác với thầy giảng, người giảng. Okay, team, it's time for you to introduce yourself and you start your presentation. Thank you. Okay. Good. Okay. Well, I'm pleased to join you today. Can we have the next slide, please? So today I want to try and get across an understanding of the opportunities for Vietnamese organic products in Australia, and to hopefully you will have an appreciation of the problems for food importers because of our strict biosecurity requirements, and you should have at the end of the workshop some idea where to go for more information. Thì hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn một cái sự hiểu biết về các cơ hội để cho những cái hàng hóa mà hữu cơ của Việt Nam đến thị trường Úc, và cũng như là một cái sự đánh giá đúng đắn đầy đủ về các cái vấn đề cho cái việc nhập khẩu thực phẩm
mà bị áp đặt bởi những cái tiêu chuẩn an toàn sinh học của chính phủ Úc. Và cuối cùng tôi sẽ chia sẻ một số cái thông tin cơ bản và thông tin để cho các bạn bắt đầu đi từ đâu, bắt đầu đi ngành nông nghiệp hữu cơ như thế nào. So this is a little bit about me. I've been working in organic for at least 40 years. I'm currently the chair of one of the main organic organisations in Australia called NASA Organic, and I was the founder of NASA. So I'm very experienced at organic farming and processing inspection. I was the standards and certification manager for iPhone, and I've been a member of standards committees all around the world. So I do understand also organic production methods in Asia, including Vietnam. Thì cơ bản giới thiệu về ông Tim. Các bạn biết ông Tim là một cái người đi hàng đầu trong lĩnh vực nông nghiệp hữu cơ ở các nước ở thế giới, như ở Úc là có trên là 40 năm. Thì hiện tại anh Tim là chair có thể tạm dịch là chủ tịch của cái tổ chức NASA, gọi là NASA Úc. Thì ông ta cũng là nhà tư vấn, cũng như người đào tạo, cũng như nhà viết sách, và hiện nay là cũng là ông chỉ đang làm nghiên cứu sinh PhD. Thì về kinh nghiệm thì ông ta là đồng sáng lập cái tổ chức NASA, là cái người đầu tiên, cái người chairperson đầu tiên của tổ chức NASA. Và ông ta có cái kinh nghiệm rất là cao, rất là lâu đời, rất là lớn trong cái lĩnh vực mà inspector, là những được gọi là kiểm tra đánh giá các cái bộ phận như là chế biến cũng như là trang trại hữu cơ. Thì ông ta cũng là cái người quản lý cho cái tổ chức iPhone về cái lĩnh vực tiêu chuẩn và chứng nhận. Đó thì các bạn thấy iPhone là một tổ chức lớn nhất về hữu cơ ở trên thế giới. Thì team là người manager cho cái bộ phận tiêu chuẩn và chứng nhận của iPhone, cho nên team rất là hiểu về các cái tiêu chuẩn và chứng nhận rất là rành. Thì ngoài ra thì anh team cũng là committee member của nhiều cái tổ chức như là BFA, rồi NASA và iPhone. BFA là Biological Farm of Australia. Thì ngoài cái NASA thì ở Úc nó cũng có cái tổ chức BFA, nó có cái tiêu chuẩn ICO vân vân. Thì team cũng cho chúng ta biết về cái sự hiểu biết về cái phương pháp canh tác hữu cơ, cũng như có nhiều cái sự hiểu biết về phương pháp canh tác hữu cơ và những cái trở ngại, những khó khăn ở các nước Đông Nam Á, bao gồm có Việt Nam. So this is just some pictures of me in the field. Đã sản xuất được cái trồng được cái xin quý vị giúp chúng tôi tắt micro giúp trong lúc thầy giảng bài giúp các bạn tham dự. The next slide. Đây là cái hình mà team đang đi làm việc. And this is pictures of team in Vietnam. Này là team đi Việt Nam trong những năm chắc trước đây, thì thấy có hình chị Yvonne đây nè. Okay, next slide. Are you ready? So now we'll talk a little bit about the organic market in Australia, and especially the opportunities for Vietnamese product to come to Australia. Đây là cái bài chúng ta sẽ nghe được cái đoạn về cái cơ bản về cái thị trường nông nghiệp hữu cơ, sản phẩm hữu cơ tại Úc, và cái cơ hội cho thực phẩm hữu cơ của Việt Nam và Úc. So Australia has the largest area of certified land in the world, but it's mainly very low production. For our beef industry, we may only have like one cow for every 3 or 4 acres. Thì chúng ta thấy là ở nước Úc là cái nước có diện tích mà chứng nhận nông nghiệp hữu cơ lớn nhất trên thế giới. Tuy nhiên cái sản lượng thì nó rất là thấp. Ví dụ cho vật nuôi, ví dụ như nuôi một con bò mà trên
một con bò thôi mà trên 3-4 cái acre là khoảng gần gần 2 hecta trên một con bò. But the market continues to grow at more than 5%, sometimes 10% per year, and we have more producers, a greater range of product. We especially have more processed product, and we have new categories of product like beauty products or care products and textiles. Thì các bạn thấy thì cái tăng trưởng về thị trường nông nghiệp hữu cơ tại Úc thường khoảng 5%, tuy nhiên có những năm tới trên 10%. Thì nhiều mặt hàng cũng như nhiều người sản xuất bắt đầu trồng ở tại Úc, trồng nuôi vân vân, và có nhiều cái lĩnh vực các loại hàng hóa khác nhau. Ví dụ như họ tập trung nhiều vào các loại sản phẩm chế biến, rồi gần đây nữa là các sản phẩm làm đẹp và may mặc. So we have, in particular, many more organic products in supermarkets, and we have a lot more organic produce in restaurants and cafes. Thì đặc biệt chúng ta thấy là hiện nay thì ở Úc có nhiều cái sản phẩm nông nghiệp hữu cơ được bán trong các siêu thị và cũng như trong các cái nhà hàng và quán cà phê. So the small local organic retailers still survive. This is against the trend. Many small outlets for food are closing because of supermarkets, but the organic markets are doing quite well. We also have farmers markets and delivery schemes and subscription farms. Thì các bạn thấy là ở Úc thì các cái cửa hàng bán lẻ mà quy mô nhỏ ở địa phương đó làm nông nghiệp hữu cơ đó vẫn tồn tại tốt. Thì so với các bạn thấy siêu thị đồ mở lên, nhiều siêu thị thì mở lên các hàng được rất nhiều, nhưng mà cái người vừa có rất là bị So we have no dominant player in the market. So we think that no single operator has more than 5% of the market. So it's very distributed. Các bạn thấy là không có trường hợp mà hồi nãy tôi dịch bị cái giọng nói dội vào nên chưa dịch hết. Thì cái đoạn đầu nãy là các bạn thấy thì cái người làm buôn bán nông nghiệp hữu cơ ở quy mô nhỏ ở địa phương vẫn sống được, tại vì họ không phải giống như là các cái mặt hàng, các cái loại khi mình bán các cửa hàng nông nghiệp mà thực phẩm nhỏ khác là bị cạnh tranh bởi siêu thị, nhưng mà đối với hữu cơ thì tồn tại được. Thì ở Úc thì không có một cái ông nào mà độc quyền lớn hơn 5% của cái thị trường nông nghiệp hữu cơ bán ra. Okay. So we now think that most households in Australia now buy some organic produce. At least 6 out of 10 Australian households buy organic produce. Các bạn giúp tăng cường cái kiểm tra cái macro giúp, kiểu này ồn quá. Thầy kia ơi, tại vì là nhiều người bị thoát ra thầy ạ, từ thoát ra đi vào đi ra cho nên nó bị mic nó không được kiểm soát đó. Có cách nào kiểm tự động không? Thầy chuyển hot lại cho em đi thầy. Ok. Sorry team, I make a host for my team and they can control the voice. Yep. Yeah, let's hang on. Okay. But hang on. Tell me when you're ready. Yeah. Đăng. Rồi đang chuyển câu host, tôi mở cái file lên nè. Rồi ạ.
Okay. Okay, so the organic domestic market is still growing, and okay, you want to go back to the previous slide? Yep. Yeah, okay, so we think the market is worth more than 2.5 billion Australian dollars. Cái tổng giá trị của thị trường thì nó chiếm hơn 2,5 tỷ đô la Úc. And the main limitation on the growth of our market is supply. It's not demand for organic, it's actually supply of the product. But we do have organic versions of almost every product. Thì các bạn thấy thì ở Úc nó gặp cái khó khăn vấn đề là lượng cung không đủ, chứ cầu thì rất là nhiều, nên là riêng nước Úc thì cái lượng cung của cái sản phẩm hữu cơ nó thiếu. Yes. Next slide. So most Australian households think that chemical free is very important, and we know that organic farming is one of the top 3 industries for growth. Thì các bạn biết ở Úc thì họ khảo sát, họ thấy là 91% cái hộ gia đình họ cho rằng là cái nông sản mà hoặc là thực phẩm mà có không có hóa chất đó thì rất là quan trọng đối với họ. Mà riêng cái ở Úc thì cái nông nghiệp hữu cơ nó là một trong những top 3 cái ngành tăng trưởng ở Úc. So most existing organic producers are planning to expand their business and make it larger. Hiện nay các cái ngành nghề mà nông nghiệp hữu cơ như đang hiện tại thì họ muốn mở rộng, đang mở rộng. Okay, next slide when you're ready. So we still have some challenges, but the growth of many more than 1,000 lines in all the major supermarkets. It still represents only a little bit more than 1% of food sales in Australia. Các bạn thấy thì cũng có nhiều cái thử thách trong việc sản xuất cũng như cung ứng, chuỗi cung ứng. Thì hiện nay thì có hơn 1.000 cái dòng sản phẩm organic hữu cơ ở trong các siêu thị lớn. Tuy nhiên nó cũng cho thấy là nó chỉ chiếm 1% của một cái trong cái thị phần mà thực phẩm ở Úc thôi. So với các quốc gia khác thì họ có thể nông nghiệp hữu cơ, sản phẩm hữu cơ chiếm đến 3 đến 4%. Tuy nhiên ví dụ như ở Bắc Âu. Because some similar countries, especially European countries, are 3 to 4 or 5% of the market, we think that means Australia will continue to grow the size of our organic market. Đó thì các bạn thấy như các nước Bắc Âu thì họ tăng trưởng rất là tốt. Cái thị trường mà hữu cơ đó nó chiếm 3-4%, hơn 5% nữa. So we expect the market to grow both by having more volume of product, but also by having new products that you can't buy as organic right now. Thì ở Úc thì kỳ vọng là cái tăng trưởng có thể đi theo hai hướng, tăng trưởng về số lượng và tăng trưởng về new cái sản phẩm, những sản phẩm mới. So a major impediment or limitation on growth is still the lack of supply rather than price. Cái cơ bản nước Úc, cái vấn đề mà gọi là cản trở ngại nhất đó là để cho người ta tăng cường mua cái sản phẩm hữu cơ đó là thiếu cái sự cung ứng gọi là đều đặn cũng như là ổn định, và hơn là cái việc cái giá nông nghiệp hữu cơ nó cao. Tất nhiên cho thấy là cái giá không phải là cái chìa khóa lớn, mà cái ở đây là cái thiếu cái việc cung ứng có lúc không. Okay, next slide. So these are the major products that are imported into Australia. So tea and coffee, because we have almost no domestic production.
Đây là những mặt hàng mà có tiềm năng nhập vào nước Úc. Ví dụ như cà phê và trà, là những loại này thì nước Úc không có sản xuất được bao nhiêu cả. So coconut spices also, we have almost no production at all in Australia of coconut or spices, very, very little. So pepper, vanilla, nutmeg, all the common spices. Thì các bạn thấy là ngoài coffee và tea thì dừa và các hàng gia vị thì đặc biệt nước Úc không có, phải nhập. Ví dụ như ở Úc là không được bao nhiêu trái dừa đâu, cho nên phải nhập. Rồi các hàng gia vị như là tiêu, vanilla, vân vân, ở Úc không có làm được việc đó, phải nhập. We have a very small chocolate industry in Queensland, but very little production. Ở Úc cũng có một cái cơ sở sản xuất sô cô la ở Queensland, nhưng mà sản lượng cũng rất là ít. And Australia, of course, is a major export of cereal products like wheat and barley, but we don't produce enough organic grain or cereal, so we do have to import that into Australia. Thì các bạn thấy là nước Úc là cái nước mà có cái việc xuất khẩu lớn các cái mặt hàng như lúa mì, lúa mạch, nhân dân yến mạch, nhưng mà lại là không có sản xuất hữu cơ, cho nên lại thiếu, Úc cũng phải nhập những cái mặt hàng lúa mì và yến mạch hữu cơ vào nước Úc. We import a very wide range of processed products in cans or packets, and we do import organic fruit and vegetables, but mainly from New Zealand. Thì các bạn thấy thì Úc thì nhập các nhiều sản phẩm đa dạng, nhưng mà tập trung vào những cái loại mà sản phẩm đã đóng gói hoặc là đóng hộp, đóng chai, đóng lon thôi. Và đồng thời có nhập cũng như gặp rau củ quả ở từ nước ngoài, mà đặc biệt là ở thị trường New Zealand. So these where most of those products come from. So we have a little bit of Vietnamese coffee, but most of our coffee comes from New Guinea, Africa, and South America. Thì đây là những mặt hàng chính mà nước Úc phải nhập, như là cà phê. Thì cũng có nhập chút ít từ Việt Nam, tuy nhiên phần lớn là từ các quốc gia như là Papua New Guinea, châu Phi, Nam và Trung Mỹ. So we do have some Vietnamese coffee, and in my local town, we just had a new shop opened up, specializing in Vietnamese coffee, but it's still very small. Ông đấy ở cái phố của ông đang ở thì có một cái cửa hàng người Việt cũng mới mở, rất là nhỏ, về cà phê Việt. We import most of our tea from India and Sri Lanka, and spices also from India, Sri Lanka, and Indonesia. Thì Úc nhập khẩu trà phần lớn hầu hết từ Ấn Độ và Sri Lanka, và đồng thời Úc cũng nhập các hàng gia vị từ Ấn Độ, Sri Lanka và Indonesia. Chocolate tends to come from Africa or South America. Sô cô la thì nhập phần lớn từ châu Phi và Nam Mỹ. And a lot of our canned products like tomatoes comes from Italy, and a lot of processed products like small seeds and that comes from the USA. Thì phần lớn các hàng chế biến như cà chua thì đến từ Ý và Mỹ. So small seeds are things like sesame and fenugreek, etc. Các cái hàng small seed, hạt nhỏ như là sesame là hạt tự nhiên quên nghe, hạt me đi, hạt me, ok, từ Ý và Mỹ. So we import organic grain from North America, USA and Canada, and from the Ukraine. Thì Úc cũng nhập các cái hàng có hạt như là lúa mì nhân dân organic thì từ Mỹ, Canada và Ukraine. Soy and both as seed and as processed product comes from China and Korea and a little bit from South America. Thì các cái hạt đậu nành hay là những cái loại mà hạt nhỏ đó thì organic thì nhập từ Trung Quốc, Nam Hàn và Nam Mỹ.
We import rice from America and from Pakistan and sugar from South America. Gạo, đối với gạo hữu cơ thì họ nhập từ Mỹ và Pakistan, còn đường hữu cơ thì họ nhập từ Nam Mỹ. And there's small amounts of organic fish that come from Thailand and Sweden. Thì những cái một số cái sản lượng cá hữu cơ rất là nhỏ đến từ Thái Lan và từ Thụy Điển. Okay, so we have some standards requirements. So any imported products should conform to our national standard for organic and biodynamic products, or an equivalent certification from Japan or China or North America. Thì các bạn biết thì khi vào Úc thì hàng hữu cơ thì phải đáp ứng các cái tiêu chuẩn quốc gia hoặc là tiêu chuẩn biodynamic của Úc, hoặc là những tiêu chuẩn tương đương như là USDA hoặc là China hoặc là JAS của Nhật, vân vân. So generally, the main organic wholesalers and supermarkets won't handle product that isn't certified as organic. Nhìn chung thì các cửa hàng cũng như các cái cửa hàng bán sỉ ở hữu cơ tại Úc thì họ chỉ sẽ mua những cái sản phẩm mà có chứng nhận tiêu chuẩn hữu cơ. Yeah, because we have no domestic regulation for organic in Australia, a small amount of sales is uncertified organic produce, but not from the major supermarkets. Thì các bạn biết ở Úc cũng là thị trường cũng chưa có được quy định gọi là regulated đó, là chưa có được gọi là coi như một số hàng hữu cơ ở quy mô nhỏ mà người ta không có chứng nhận đó, người ta gọi là hữu cơ đó, vẫn bán được nhưng mà số lượng nó rất là ít so với số lượng chứng nhận. Okay, next slide. Thank you. So we have very strict biosecurity rules which place some limitations on imported product. Thì chúng ta có Úc nó có nhiều cái hạn chế cũng như là việc yêu cầu về các tiêu chuẩn an ninh sinh học. So we control the import of fresh produce into Australia very strictly to control pests and diseases. So there are some, yes. Úc thì rất là đặc biệt là kiểm soát các cái hàng nhập vào nước Úc, đặc biệt là những cái hàng rau, những cái hàng tươi đó thì kiểm tra cái đặc biệt là họ kiểm tra cái dịch bệnh và những cái loại mầm bệnh và cũng như sâu bọ dịch bệnh. We do have some acceptable organic pest and disease control methods, and there's a lot of research going into new methods that may suit organic. Thì họ chấp nhận những cái phương pháp kiểm soát dịch bệnh hoặc là những cái mầm bệnh hiện có trên thị trường, ví dụ như kiểm soát cái nhiệt độ gọi là như là độ nóng hoặc là lạnh, dùng cái khí CO2, ozone, cũng như hôm qua chỗ doanh nghiệp cũng có trình bày Osilo đó, một trong những cái phương pháp đó cũng có thể được Úc thừa nhận. Okay, so the most common controls are temperature and CO2, and there's a link there where you can read about them. Thì cái phương pháp control kiểm soát chủ yếu là đó là CO2, ozone và nhiệt độ. Yeah, next slide. Các bạn có thể nhìn cái đường link ở dưới này. Okay, can you go back one, please? Oh, yeah, that's all right. Next one. Basically, these products are very, very hard to get into Australia. Eggs or anything made from eggs, dairy products, unprocessed meat, seeds and nuts, and fresh fruits and vegetables. Đây là 5 cái nhóm mặt hàng mà rất khó vào Úc, đó là trứng, các sản phẩm làm từ trứng,
các cái sản phẩm từ sữa, hoặc là những cái loại thịt mà không có đóng hộp, hoặc là những cái nhóm hàng hạt và nuts, những hàng hạt đậu, hạt me vân vân, những cái loại trái cây và rau quả tươi. So to import these products into Australia, you need to have an import permit before you send the product. Để xuất các hàng này vào Úc thì đầu tiên chúng ta phải có cái giấy phép. Nếu mà cái nhà nhập khẩu từ Úc đó, họ phải có được cái giấy phép nhập khẩu trước khi hàng được gửi vào Úc. So you can check these links to find out more information about biosecurity. Các bạn có thể kiểm tra cái đường link để biết thêm về những cái điều kiện biosecurity, an ninh sinh học rất là cụ thể đây. Next slide. So here's an example of mangoes. At least 5 states produce mangoes. So generally, mango imports are only profitable for off-season to Australian production. Thì các bạn thấy đây, ví dụ như ở trái xoài, vấn đề biosecurity cho trái xoài thì ở Úc thì hầu hết 5 cái bang của Úc đều có thể trồng xoài. Tuy nhiên, việc nhập khẩu trái xoài vào Úc để mà sao có lợi nhuận á, thì họ vào những cái mùa mà nước Úc không có sản xuất được xoài thôi, những nghịch mùa. So we do import fresh mangoes from Pakistan, the Philippines and Indonesia. Thì chúng ta đã nhập những cái xoài tươi từ Pakistan, Philippines và Indonesia. So it's very hard to import fresh mangoes, but there is a market for processed mango products. So juice or puree, canned mangoes can be imported to Australia. Các bạn thấy thì đối với hàng xoài tươi rất là khó vào Úc. Tuy nhiên nó cũng có cơ hội cho những là hàng chế biến, ví dụ như nước xoài, hoặc là puree, hoặc là những cái loại đóng hộp, hoặc là tôi thấy nhiều cái hàng xoài sấy khô. Như hôm qua ông doanh nghiệp ông cũng có đặt vấn đề tới cái xoài sấy khô, ông nhu cầu xoài sấy khô organic vào Úc. So importing these sorts of fresh products is actually very different, and it varies from season to season, and the opportunity may depend on what's happening in Pakistan or in the Philippines with their crop. Thì các bạn biết thì cái việc nghiêm ngặt nhập khẩu vào Úc thì rất là khó khăn, và nó tùy theo mùa, nó tùy theo cái nguồn nguyên liệu gọi là cung cấp đó, là vào Úc nó như thế nào, nó sẵn có. Ví dụ nó tùy thuộc vào lúc mà nước Pakistan hoặc Philippines cái nguồn hàng nó như thế nào nữa, cho nên là đó là những cái thông tin nó rất là biến động, chứ không phải lúc nào cũng cố định vậy. Nhưng chúng ta xuất nhập khẩu vào Úc những hàng trái cây tươi thì phải lưu ý, nó có bữa thì nó làm khó hơn, có bữa có thể là dễ hơn. Okay, next slide. Thank you. So now to look at rice, we produce some rice when we have water available, but because we have frequent droughts, we don't produce rice every year. Thì nước Úc thì các bạn biết thì đối với lúa gạo thì Úc cũng có thể là sản xuất một số lượng gạo nào đó. Tuy nhiên cái lượng nước nó không có cho phép. Nó có những năm là không có nước, cho nên là có những năm ở bên Úc họ trồng được lúa gạo, có những năm thì khô hạn thì không có trồng được. So most organic rice in Australia comes from Pakistan or North America. Thì cái lượng mà nhập khẩu gạo hữu cơ từ Úc nó đến từ hai cái quốc gia chính, đó là Pakistan và nước Mỹ. And if you want to import these sorts of products into Australia, there's often quite high charges because the crop is physically inspected by our quarantine officers, and that has to be paid for by the importer. Thì cái vào thị trường Úc các bạn thấy nó không có đánh cái phí hàng rào thuế quan, nhưng mà
nó cái phí mà cái người nhập khẩu từ Úc phải trả cho các cái cơ quan mà kiểm tra về an toàn thực phẩm an ninh thực phẩm rất là lớn, cho nên chi phí nó cũng khá là cao. So rice is an opportunity, but you need to think very carefully before trying to import Australian rice. And there's a couple of links there to government sites that will tell you more. Lúa gạo thì cũng là một cái cơ hội vào thị trường Úc, tuy nhiên các bạn cần phải xem xét thật kỹ, thì đặc biệt là các cái vấn đề an toàn an ninh sinh học. Okay, next slide. Thank you. So there's some information on heat treatment. A lot of research is going into heat treatment, both cold and hot. For instance, with mangoes, if you put them in a warm environment, they lose moisture quickly and lose quality. So the research is into putting them into a hot environment, where the atmosphere is saturated with water, so they can't lose water from the mangoes. Thì các bạn thấy đây là cái đường link cho thấy nhiều nghiên cứu về cái cách kiểm soát nhiệt độ nóng lạnh cho những cái loại cây rau củ quả, đặc biệt ví dụ trái xoài. Thì chúng nào nóng quá thì cái lượng nước trong xoài nó mất đi, thì làm ảnh hưởng đến chất lượng của xoài. Đó thì họ sẽ dùng phương pháp như thế nào đó để làm sao đảm bảo là cái áp suất trong cái kho, cái thùng chứa nó đảm bảo là nhiệt độ có tăng giảm thì cái chất lượng của trái xoài nó cũng không có thay đổi. Okay, and this slide also contains another reminder that the cost of having those crops physically inspected when they come into the country can add quite a bit to their import. Yeah. Okay, cũng như các bạn thấy là cái phí mà để inspect cho cái nhà nhập khẩu là phải tạo thêm cái tăng đi cái giá hàng ở Úc, làm cho tăng cái giá sản phẩm. Okay, next slide. So just a couple more websites that people can look at. Ở đây là những website về biosecurity các bạn có thể tham khảo. Okay, next slide. So some important thing about labels in Australia. If to sell a product as organic, at least 95% of the ingredients, say in a sauce or a product like that, at least 95% has to be organic, and then you can put an organic claim on the front label of the packet or can. Thì bán hàng ở Úc đó, thì các bạn thấy là đánh dán nhãn rất là quan trọng. Nếu mà tối thiểu 95% của các cái gia vị, các cái chất trong cái sản phẩm đó là đạt chuẩn đạt hữu cơ thì họ mới được dán cái nhãn hữu cơ lên cái hàng hóa. So if you have at least 70% products, then you can refer to that's organic, then you can refer to that on the front label. So an example of that, if you had if you had a jam that was 70% strawberries, but the sugar was not organic, you could say on the front label, jam from organic strawberries. Ví dụ như nếu mà chúng ta có tối thiểu 70% cái lượng ingredient gọi là gia vị hoặc là các thứ hỗn hợp vào cái sản phẩm organic đó, thì chúng ta chỉ ghi cái phần đó là ví dụ. Ông nói là cái mứt dâu tây đó, thì nếu mà có 70% cái lượng mứt dâu tây là làm từ dâu tây organic thì mình ghi là 70% cái lượng dâu tây là được ghi cái dâu tây là organic thôi, còn lại lượng đường không phải là organic thì mình không được ghi. Yeah, so to make that clear, if you wanted to call it organic strawberry jam, there would have to be at least 95% organic. So the jam, the strawberries and the sugar would need to be organic. Và nếu mà muốn gọi nó là organic jam thì tất cả các bạn phải có 95% tối thiểu, rồi trong đó là có jam và sugar phải là organic. So if you have less than 70% organic products, then you only refer to the organic ingredients on the back label on the list of ingredients. Thì nếu chúng ta có cái lượng mà ingredient đó là dưới 70%
thì chúng ta không được cái dán nhãn là tổ bố là nhãn hữu cơ, mà chúng ta được ghi ở bao bì ở phía sau lưng là bao nhiêu % của cái gì là hữu cơ thôi, ở trong cái thành phần mà cái bìa sau của cái bao bì đó. Thường bao bì nó chi tiết ở phần sau đó mình ghi ở đó, chứ không được ghi nhãn là organic. Okay, next slide. And for packaging, for organic, you have to have natural materials. So paper, cellophane, wood, glass or canning is okay. And very high quality food grade plastics are permitted. Thì các bạn đặc biệt là khi mà bán hàng hữu cơ là nó đi đôi với cái chuyện mà bao bì nữa, chứ không phải là bán hàng hữu cơ rồi để trong cái bọc túi nhựa mà không phân hủy. Thì ở đây thì những cái hàng vật liệu mà từ thiên nhiên, ví dụ như giấy hay là những cái hàng gì từ gỗ vân vân, thì cái đó được cho phép, hoặc là kiến, hoặc là những cái dạng hộp cũng được cho phép, hoặc là những cái dạng nhựa mà có cái làm từ thực phẩm á, có thể vào phân hủy đó thì cũng được cho phép. Đó là những cái mà bao bì phải gọi là phân hủy hoặc là thiên nhiên thì mới được cho phép trong sử dụng cái bán thực phẩm hữu cơ. So if you have loose products like say fresh mangoes, they really only can be handled by certified organic handlers or carriers. But if the product is inside a package, a tin or a paper bag, then anyone can distribute that product. Nếu mà xoài, ví dụ như xoài thì chúng ta làm hữu cơ mà trong một cái gói nhỏ, cái hộp cái đồ sẵn sàng mà được viên chuyển thì ok. Còn những cái gì mà vi mô mà có phải là lớn, chưa có cái bao bì đó, thì chỉ có những cái chỗ người ta được giấy phép là bán organic hay gì đó thì ta mới được vận chuyển hoặc là chứa những cái đó. Ví dụ như kho chứa là phải có certified organic chẳng hạn vậy đó. So obviously this is a big advantage to having processed product like in this picture. In the next picture, you can see this is soy sauce. Now, this was soy sauce produced in Korea. It was imported to Australia in bulk to save the money of importing the heavy weight of the glass bottles. So it's imported product, but it's being bottled in Australia so that it's cheaper to get into the country. Thì các bạn thấy đó, thì chính như vậy mà sản phẩm chế biến vào Úc là lợi thế nhất. Đặc biệt đây là ví dụ như cái nước tương hữu cơ soybean được sản xuất cái nước tương này tại Nam Hàn, nhưng mà họ xuất qua Úc ở dạng container lớn, rồi xong tới Úc đó thì họ mới đóng chai thủy tinh lại, họ bán lẻ ra ngoài. Thì để giảm tiết kiệm được cái lượng hàng lớn phải xuất khẩu từ Nam Hàn qua Úc là bằng cái chai nhỏ nhỏ thế này, thì qua đây họ mới đóng gói. So this can be a really good opportunity because as well as saving on the weight, in this case of importing glass bottles, the local processor or handler will be familiar with all the rules about, for instance, what you can put on the label. So this is probably a good opportunity. Thì cái lợi thế của cái phương pháp này đó là khi mà mình đưa vô cái số lượng lớn thì cái người kinh doanh bán lẻ hoặc là bán sỉ ở địa phương ở Úc đó, họ rất là gành về cái việc dán nhãn như thế nào, rồi xử lý chai lọ như thế nào nữa, cho nên là để họ đóng gói bên đây và dán nhãn kinh doanh như thế nào họ sẽ làm tốt hơn. Okay, next slide. Thank you. So some of the main opportunities. Firstly, it probably is useful to talk to a specialized importer or wholesaler distributor to make sure that you have up-to-date information on the particular crop that you want to import. Thì đặc biệt có những cái cơ hội thế này, các bạn nên tiếp cận những cái nhà nhập khẩu hoặc là những người bán sỉ, bán lẻ vân vân, những cái để chắc chắn là những cái thông tin về cái
cây trồng, những cái sản phẩm mà cụ thể để mà người ta biết, người ta có thể là có cơ hội buôn bán như thế nào đó. And because of our biosecurity laws, probably for most people, it's best to work with an agent. Bởi vì những cái khó khăn về ban an toàn sinh học đó, cho nên là cái mà điều tốt nhất là nhà xuất khẩu ở bên Việt Nam nên làm việc với các cái cơ quan nhập khẩu ở Úc. Như vậy thì cơ quan nhập khẩu ở Úc họ mới là người hiểu rõ về các cái luật an toàn an ninh thực phẩm. So the import agent is expert at getting the product into the country and getting it through the biosecurity arrangements, but still in Australia, you need to distribute the product. So for that reason, you really need to make contact with a local supplier or distributor in Australia who can make sure that that product gets into the market where it's needed. Thì điều quan trọng nữa là tại sao mà chúng ta cần tiếp cận cái người nhập khẩu tại Úc, tại vì họ hiểu quy trình. So the Vietnamese Business Council can often help you to get in touch with local businesses in Australia. And of course, Mekong Organics can also help with that. Yeah. Sinh học và họ hiểu cái phương pháp nhập khẩu vô, và đặc biệt là họ phải bán. Next slide when you're ready. So these are what I think are the main opportunities. And the first one would be processed product generally, including sauces, jams, canned fruit, frozen and dried vegetables. Đây là những cơ hội chính mà chúng ta có thể tìm thấy, đó là những cái sản phẩm chế biến, thì bao gồm những cái loại nước, những cái loại mứt, những cái loại mà trái cây đóng hộp, hoặc là những cái loại rau củ mà sấy khô hoặc là đông đá. So cashews are an opportunity because we keep them in controlled atmosphere, like under carbon dioxide or nitrogen gas. So that controls the pests. Some cashews come from Sri Lanka, but that's probably an opportunity. Những cái hạt điều là cũng có thể tiềm năng, là bởi vì họ có thể kiểm soát được cái khí trong cái chế biến trong cái lúc mà mình bảo quản đó, cho nên nó cũng là có tiềm năng. Rice is an opportunity, but as we described, there's some biosecurity problems. So the easy way for that is to turn the rice into products such as noodles. Vietnamese noodles are very popular in Australia. Thì các bạn biết là gạo thì chúng ta thấy gạo cũng tiềm năng, tuy nhiên là như phân tích trước đó là gạo nó đụng tới cái vấn đề an ninh sinh học, thì nên chuyển thành các loại sản phẩm của gạo như là noodles là dạng mì hoặc là hủ tiếu hoặc là phở. Thì ở Úc đó thì có nhiều nhà hàng phở, cho nên là dạng noodles thì Việt Nam rất phổ biến ở tại Úc. So seafood is an opportunity, including fish and prawns. Đối với hàng thủy hải sản thì cũng rất có cơ hội như cá và tôm. The coconut milk and palm sugar are also opportunities. Gọi là nước cốt dừa, hoặc là gọi là đường thốt nốt cũng rất tiềm năng. Coffee is an opportunity, and so are herbs, all sorts of different culinary herbs and also medicinal herbs. Cà phê cũng có tiềm năng, và đặc biệt là gia vị. Thì các bạn biết là các loại như quế mà ăn phở rồi đó, hoặc là những cái loại thơm mà da mang tính chất là thuốc ăn thức ăn như thuốc men, như là những cái loại dược liệu mà có tính thuốc. And the last
product on this list is spices. So all sorts of spices. Thì các loại gia vị như là tiêu hoặc là quế hồi, vanilla, vân vân. Okay, so that's really the my presentation, and it may be useful for you to look at the websites where I've given the links to talk to the Vietnam Business Council, to talk to the certification bodies in Australia as well. Thì đây là, cảm ơn các bạn, đây là những website mà các bạn có thể vào các báo, các cái trang web của chính phủ, cũng như các cái hội đồng gọi là hội doanh nhân Úc Việt, hoặc là những cái cơ quan chứng nhận hữu cơ, hoặc là những cái đơn vị mà chứng nhận khác. Okay, so any questions I'm happy to take. Yes, thì team, xong cái phần trình bày của team thì chúng ta tới phần câu hỏi thảo luận. Thì các bạn có thể đặt câu hỏi thảo luận bất cứ những câu hỏi nào. Thì phương pháp như thế này, các bạn có thể, bữa nay mình còn nhiều thời gian, cho nên các bạn có thể giơ tay trực tiếp để tôi mời các bạn hỏi luôn. Tiếng Anh, tiếng Việt vẫn ok. Nếu hỏi tiếng Anh thì tôi khỏi dịch, mà hỏi bằng tiếng Việt tôi sẽ dịch song song. Nếu các bạn nào mà không có hỏi trực tiếp được thì đánh thẳng trên chatbox, thì ban tổ chức sẽ tổng hợp lại, sẽ đưa lên màn hình, và ông team sẽ trả lời từ từ. Thì trong quá trình đánh lên chatbox đó thì nhóm ban hậu cần dịch ra tiếng Anh giúp cho tôi, cho đỡ mất thời gian. Xin bắt đầu ha quý vị. Xin cảm ơn. Và chúng ta bắt đầu phần thảo luận. Thank team for your very concise and very target information. That's the business and Vietnamese participant wanting. This is the time for question and discussion. We ask the participant to raise their hand if they want to ask your question directly, or they can put their Vietnamese question on the chat box, and our team will copy in the Padlet, and they translate the Vietnamese into English, and then you can answer their question at the same time. Okay. Yep. Any question? Who raised hands? Bên ban hậu cần giúp tổng hợp lại các cái phiếu các bạn. Có một bạn giơ tay đó thầy. Bạn Nguyễn Hoàng Dệm giơ tay, xin mời bạn. Hello. Dạ, hello, xin chào ban tổ chức. Dạ, em nói nghe không ạ? Nghe nhưng mà ồn background quá, background có tiếng ồn ở đâu đó. Dạ, tại vì em đánh trên chat box. Nhờ bạn Ủa? Nói đi anh Đếm ơi. Anh nói ồn quá, anh đánh trên chatbox rồi. Mình mời người thứ hai đi thầy. Ôi sao cái Zoom nó không hiện lên ta? Thầy ơi, trong lúc mình chờ đợi một số anh chị có thể giơ tay đó, mình có thể là trả lời một số câu hỏi trên Padlet đã có sẵn đó. Okay. There's some question in the Padlet, but I cannot see in my Zoom. I see one question there about coffee. It says, why don't we import more Vietnamese coffee? Okay, I think it's a good opportunity to import coffee from Vietnam, but the fact is that there are at least 40 countries around the world that export coffee. So it's just a matter of competition, and it's probably a matter of also good marketing.
Now, I did say that in my local town, someone's just opened a specialist Vietnamese coffee shop with several outlets, more than one outlet. So it's quite possible to do, but you compete with many other countries. Maybe a lot. Okay, maybe here. Yes, thì các bạn biết là cà phê là một cái tiềm năng vào Úc, tại vì cái thị trường, cái nơi Úc không có sản xuất được bao nhiêu cả. Tôi cũng bị lo tập trung cái Zoom, tôi tìm Zoom không cho tôi không nghe rõ kỹ ông nói gì, nhưng mà cơ bản là tôi nghe là ông nói là đó, như thế là cái tiềm năng có, nhưng mà chúng ta cũng cạnh tranh với các đối tác khác. Yes. Ban tổ chức có thể kết nối một số đơn vị ở Úc có nhu cầu nhập khẩu nông sản, chè, cà phê được không? Câu hỏi này thì tôi xin trả lời thế này, thì chúng tôi đang làm đó các bạn. Thì trong các diễn đàn sắp tới thì có những người sẽ nhập khẩu những cái nông sản mà chúng ta quan tâm, nên trong dự án thì trong lúc mà chúng tôi làm truyền thông cũng như mời các doanh nghiệp như thế này, thì từng bước sẽ các doanh nghiệp khác sẽ biết và họ tiếp cận chúng tôi, đồng thời chúng tôi cũng song song tiếp cận họ. Thì đó là một cái quá trình không thể một ngày một bữa được. Thì khi mà các doanh nghiệp họ tiếp cận được chúng tôi sẵn sàng kết nối để cho các doanh nghiệp trong nước có những cái đầu mối. Sorry, Jim, the question is asking our Mekong Organic team, can we help them to connect importer from Australia to buy tea and coffee for Vietnamese products? And I says, this is an ongoing process. We are working on with the Australian business and supporter or some people like you to look for the potential importers in Australia to work with us, and then we can make connection with them. Yes, there's plenty of opportunity still, I think. Yes. Yeah. And then the third question is about ở Úc có bán sản phẩm hành tỏi hữu cơ công nghệ, nếu nhập khẩu thì hiện tại nhập nước nào? He asked, are there garlic or onion or organic garlic or onion in Australian markets from the local producer, or they imported from other country? We import non-organic garlic, especially from China. But because of the strict biosecurity controls, most garlic imported into Australia would be fumigated. So that's not permitted in organic. And to import those products, you'd have to do a lot of research to establish the efficacy of organic treatments. And I don't think at this point in time we could say that that's a good opportunity. Team nói thì Úc nó có nhập khẩu tỏi, mà tỏi không phải organic từ Trung Quốc. Tuy nhiên thì tỏi đó phải được hung trùng rất là kỹ lưỡng rồi mới cho vào Úc. Tuy nhiên ở thời điểm hiện tại, nếu mà các bạn muốn xuất khẩu vào thị trường Úc về tỏi thì cần phải nghiên cứu rất kỹ. Nhưng mà ông ta nói đây là thời điểm này không phải là cái cơ hội tốt để cho các bạn đưa tỏi vào Úc. Chả có cái dược liệu hữu cơ phía Úc có nhập khẩu không? Các bạn hỏi cái sản phẩm cây dược liệu hữu cơ Úc có thể nhập không, thì có thể cụ thể cây sản phẩm nào thì tôi sẽ hỏi chung cho team. The four question is about the Australia import certified organic medicinal plants. Medicinal plants. Yeah, oh, yeah. Yes. Yeah, there is an opportunity for medicinal herbs in particular. Yes, and there's also many more organic cosmetic products as well. So some of those medicinal herbs go into medicines for ingesting, for taking into your body, and some go to like skin products, hair products, those sorts of things. Thì ông ta nói là có nhập đó, nhưng mà đặc biệt là phải chuyển thành thực phẩm
hoặc là thành những cái sản phẩm mà phục vụ cho giống như là đồ dầu gội đầu hay là kem dưỡng da rồi nhân dân vậy đó, thì cái đó nó rất ok. Câu hỏi số 5: ở Úc có nhu cầu tôm hữu cơ có nhiều không? Úc tự sản xuất tôm hữu cơ hay nhập khẩu, chủ yếu nhập khẩu tôm hữu cơ từ nước nào? The fifth question is about the organic certified organic shrimp. Does Australia produce certified organic shrimp, or they import from which country, and how much how how large is the market for organic shrimp in Australia? Well, we don't produce organic prawns in Australia. We do import a very small amount of organic prawns, mainly from Thailand. Now, because we have never had organic prawns in Australia, it's a bit hard to know exactly how big the market is, but I would say there must be an opportunity for some prawns, yes. Ông Tim trả lời thì đặc biệt Úc không có nuôi tôm hữu cơ, và Úc nhập cái tôm hữu cơ từ Thái Lan. Còn về thị trường thì thật ra Úc cũng không có sản xuất, cho nên cũng không biết từ thị trường nó là bao nhiêu. Tuy nhiên nó có số lượng đã nhập, số lượng nhỏ mà Tim nghĩ rằng đó là có tiềm năng, khi cái tôm hữu cơ cũng có tiềm năng vào Úc. Number 6: ở Úc đã thực hiện mô hình tôm hữu cơ chưa ạ? Cái này câu gọi phải không? Hay đã thực hiện chứng nhận hữu cơ để nhập khẩu? Xin câu rồi, câu này trả lời rồi. Thị trường Úc có nhu cầu về sản phẩm miếng dong hữu cơ, bột dong, riềng hữu cơ, măng khô tự nhiên. Dong, miếng dong tiếng Anh là cái gì ta? Giống như bún vậy hả? Hay là dịch sao cái từ miếng dong? Các bạn nào có biết từ đó thảy lên giùm tôi. Vậy là bún hả? Ok. The Australia market needs or import the organic versimilar from wild products, or like bamboo shoot, like dry bamboo shoot, natural bamboo shoot. I think again, all fresh produce has problems, but I do think there is probably a very good market for canned bamboo shoots, yes, and other products like water chestnuts, for instance, because this sort of food is increasingly popular in Australia. The problem is just around the biosecurity. So wherever you can, choose a processed option, such as canned water chestnut or canned bamboo shoots, then I'm sure that there's a much better and easier system to come in to get it past our biosecurity. Thì Tim nói là Úc hiện nay nhu cầu rất là nhiều sản phẩm, tuy nhiên là cái vấn đề chính là vấn đề sản phẩm tươi thì khó vào, nên sản phẩm đó phải được chế biến. Thì mặc dù là măng hay là gì các bạn nên đóng hộp, bởi vì dù là cái củ ấu đó các bạn, water chestnut, thị trường đó cũng đang rất là nhiều, nhưng mà chúng ta phải nghĩ cách để mà lọt qua được cái hàng rào sinh học, ví dụ như chế biến sau đó. Riêng cái măng khô thì ở nhà tôi đây tôi cũng tiêu thụ măng khô Tây Bắc rất nhiều quý vị. Có những một cái bạn nào dưới Melbourne đó, nhập măng khô Tây Bắc đem qua đây thì bán ký như 60 đô hay nhiêu đó, thì họ nhập măng khô luôn á, măng khô từ Tây Bắc qua. Có cơ hội cho việc chứng nhận hữu cơ từ đầu ra mà không cần phải chứng nhận từ việc kiểm tra đất nước không? Đối với một số sản phẩm như cà phê, tiêu, thì thật ra câu hỏi này khỏi để Tim thì tôi cũng trả lời quý vị là tiêu chuẩn hữu cơ nào cũng phải kiểm tra hết, không thể nào quen biết hoặc là du di rồi xí xóa được. Cái này Úc hoặc là các tiêu chuẩn quốc tế thì họ không có thể bỏ qua được. Như vậy thì họ cứ căn cứ vào tiêu chuẩn thì họ làm.
Thị trường Úc có nhập khẩu dưa hấu hay dưa lưới chưa? Nếu có thì xin thông tin nhập khẩu. Another question in terms of watermelons and rock melons, they import from Australia or just locally produced? No, Australia would be completely self-sufficient in all types of melons, rock melons and watermelons, and they would also be very, very hard to get through our biosecurity. So probably not a big opportunity. Thì nước Úc là có thể nói là đảm bảo cái lượng cung ổn định về các hàng dưa như là dưa hấu, dưa lưới, dưa đồ, dân các ở đây thì tôi ăn rất là nhiều loại dưa, mà dưa thì rất là ngon, không ngọt lắm, nó rất là ngon. Để trái dưa hấu có thể mua một trái dưa hấu về để chừng 1-2 tháng vẫn không sao quý vị, không bao giờ bị hư đó. Thì Úc và đặc biệt hàng này cũng rất là khó để vào Úc. Thị trường xoài hữu cơ nhập khẩu Úc cần điều kiện gì để đạt tiêu chuẩn xuất khẩu và tập trung chủ yếu vào các sản phẩm nào? Thì như nãy Tim có nói là các bạn nên xoài thì các bạn đi vào tươi rất là khó vì an toàn sinh học. Như vậy thì cái hàng xoài sấy khô hiện nay tôi thấy thị trường Úc rất là cần. Và như ông George hôm trước ông cũng cần mấy chục tấn xoài năm á, xoài organic á. Thì another question in terms of organic mangroves, how what's the condition to export to Australia? I mentioned your lecture that you mentioned that organic dry mango is much better than the fresh one because the fresh is very restricted by biosecurity, and the dry mango is the potential you presented. Yes, dried mango, canned mango, either natural canned mango or sort of in sauces and those sorts of things. Yes, lots of opportunity, but fresh mango, difficult. Các hàng như là xoài sấy khô hoặc là xoài đóng hộp thì nó rất là phù hợp nha các bạn. Những nhu cầu sử dụng các sản phẩm từ cây đậu của Úc như thế nào quý vị, và hiện tại có những kênh vi mô nhỏ nào Úc mà nhà sản xuất Việt Nam có thể tiếp cận? If there's any particular demand for seeds like mung bean or soybean, or to Australia, are there any potential importers or local importer that we can connect? Look, Ken, we would have to do some research to find out who imports those things. But yes, all of those types of products are mainly imported into Australia. We don't produce, for instance, we do produce mung beans, but there's still imported mung beans. So there's the problem of biosecurity still remains, and we have to make sure that there is an organic treatment which is acceptable so that you can still sell those products on the organic market. Thì cũng như cái mặt hàng này chúng tôi phải nghiên cứu thêm, tại vì đây là một hàng cũng tôi chưa có biết nhiều, nhưng mà đặc biệt thì đó, các bạn cũng lưu ý cái chỗ an ninh sinh học và đảm bảo xử lý hung trùng các cái sản phẩm khi xuất vào Úc. Share some guideline document for farmer can know how to export. Another question I ask you to share some guidelines or documents for farmer can know how to export organic food to Australia markets, something like that. We could do some research to see what sort of documents are out there that might be helpful. I'm not really aware of much at the moment, so we'd have to look around. But the other thing that that this project could do with or Mekong Organics could do is to produce a manual that would help people to import. Thank you, Tim. Thì ông Tim trả lời là các bạn hỏi là có cái guideline hướng dẫn gì không để cho người nông dân có thể xuất khẩu vào Úc.
Thì ông Tim trả lời thì cái điều này chúng tôi cũng cần phải nghiên cứu và có thể là thông qua dự án này hoặc là tổ chức Mekong Organic có thể xuất bản những cái bộ tài liệu hướng dẫn cho những người nhà nhập khẩu Việt Nam để mà người ta có thể biết được các bước để khi vào thị trường Úc phải như thế nào, thì cái đó chúng tôi ghi nhận. Chúng tôi sẽ cố gắng thông qua các cái ý kiến chuyên gia, những cái người chuyên gia để chúng tôi có thể chia sẻ những cái thông tin mà có thể nhất. Củ lạc, củ đậu ưu phộng. tiên cho mấy anh chị giơ tay nãy giờ. Ủa, có giơ tay không? Tôi không thấy. Dạ có chỗ của chị Nguyễn Thị Thanh Hường ạ. Thầy nãy giờ giơ tay rất là lâu rồi. Ok, chị Hường mở cho hỏi đi. Rồi tới Dẹm nữa. Dạ. Chị Hương ơi, chị có đó không ạ? Mình mở mic lên nha chị. Dạ, Và bạn Hường có hỏi không ạ? Mình mở mic lên nè. Alo. Trong khi chờ đợi. Vậy chắc lên nhờ chỗ chị, anh Dẹm có đó không ạ? Dẹm có đó không? Mình mở mic lên anh. Thôi cho anh Bình, anh cũng muốn hỏi kìa, anh giơ tay. Bình đi, chỉ cho anh Bình đi. Anh Trọng Bình đi. Dạ. Kính chào thầy, kính chào anh Kiền. Dạ, em hỏi có còn về sầu riêng thì sao ạ? Là người Úc họ có thích sầu riêng không? Rồi thị trường này ở Úc như thế nào? Thị trường cái loại trái cây này đó. Rồi thứ hai nữa là ông Tim ông đánh giá như thế nào về cái trái cây, loại trái cây này của Việt Nam? Dạ, hồi nãy có đánh câu hỏi rồi, nếu này chút bỏ phần câu hỏi em gửi rồi đó. Tim, the question from Mr. Bình. He's a farmer. He produces durian in Tiền Giang, in the Mekong Delta. He asked you how is likely the organic market for the durian fruit in Australia? Yes, there is a market for durian. Same problem of biosecurity would still apply. Thì cũng có thị trường có, nhưng mà cái vấn đề biosecurity, an ninh sinh học là vấn đề đó rất quan tâm của anh Bình. Cái vấn đề đó là nếu vào Úc thì chỉ quan tâm cái vấn đề an ninh sinh học, ở chỗ đó là các bạn lưu ý. Câu 14 đi, tôi đọc cho câu 14. Thì đồng bằng sông Cửu Long có tiềm năng về và thế mạnh lớn nhất về sản xuất lúa gạo, đặc biệt là theo hướng hữu cơ. Cái câu này tôi xin điều chỉnh với quý vị là hôm qua chỗ tiến sĩ Mịch cũng có nhắc lại là các bạn thôi đừng có dùng từ mà theo hướng theo 30 năm nữa theo không nổi đâu. Thì gọi là sản xuất theo tiêu chuẩn hữu cơ BGS hay là tiêu chuẩn hữu cơ Úc Mỹ gì đó thì nói cho nó rõ, còn theo hướng thì rất là khó. Nên là truyền thông thì sau này các bạn có làm truyền thông, các bạn lưu ý là sản xuất theo tiêu chuẩn gì, đừng có dùng từ theo hướng. Gom gạ sau thu hoạch hữu cơ có thể đem sản xuất nấm rơm theo hướng nữa, lại theo hướng nữa. Theo hướng là theo gì, cho nên rất là khó. Cho nên giờ tôi chỉ dịch là bây giờ mushroom, you know, Vietnamese Mekong Delta, they produce organic rice, and can they may use organic straw to produce organic mushroom. And they may produce the mushroom flour to Australian market. How you know about mushroom flour, you know? I'm not familiar with mushroom flour, but dried mushroom does come into Australia from Europe, and there may be opportunities from Vietnam, including there may be opportunities to produce ready to cook rice meals. So freeze-dried meals or meals that are ready to go. So mushroom and rice together, those sorts of things.
I think as sort of ready to heat in the home would be a very good option. Câu trả lời thì rất là cũng thú vị. Tôi thì tôi không dịch theo hướng hữu cơ, bởi vì tôi nói nếu mà trồng lúa gạo hữu cơ rồi có cái rơm được chứng nhận hữu cơ thì mình làm nấm rơm chứng nhận hữu cơ thì mình có vào được thị trường Úc là bột nấm rơm hữu cơ không, thì ông Tim nói là bột thì ông ta chưa biết, chưa hiểu về cái ngành bột nấm rơm hữu cơ. Tuy nhiên ông ta có lời khuyên thế này: nấm rơm mà đã được chứng nhận rồi đó thì các bạn nên chế biến nó chung với cái cơm mà ăn liền. Bên Úc thì cũng như Nhật Bản hoặc là Thái Lan, nhiều quốc gia hiện nay, Singapore nữa, thì tôi thấy cơm ăn liền rất là phổ biến trong cái hộp. Thì trong cái hộp đó thì cơm ăn liền, nấm rơm mình chế biến cái dạng nấm rơm ăn liền đi theo cái cơm, để mà người ta mua cái hộp đó để nhà trong tủ lạnh, khi cần bỏ vô microwave là 2 phút là lấy ra ăn. Thì trong đó có cơm và có nấm rơm, rồi có những thịt cá nhân. Thì đó là cái mà ông ta gợi ý là nên đi chung với sản phẩm chế biến cơm ăn liền. Ai có quan tâm cơm ăn liền nên lưu ý. Ở Thái Lan thì vài bữa nữa có anh Peter Chiều, trong cái lớp khóa học này chúng ta sẽ gặp anh Peter Chiều, ảnh sẽ giảng dạy cái món cơm ăn liền mà ảnh đang làm cho tập đoàn Nam Châu ở bên Thái Lan, là chuyên xuất khẩu cơm ăn liền bán qua thị trường Singapore và thị trường Úc. Can you please share the most preferred need herb? Can you share the most preferred herb that Australian markets want? I think that requires a bit of a research project, but we'll see what we can do. Yeah. Team nói có thể chắc để cho team thời gian team để làm research để biết họ cần những loại dược liệu gì, cụ thể gì, ví dụ nghệ, gừng, vân vân. Rồi move on number 16 giúp Thầy ơi, còn câu 13 đó thầy. câu 13 là đạt hữu cơ thị trường Úc có nhu cầu không? Another question, question 13 is there a demand for organic soybean in the Australian market? The nut. There is soybean that comes into Australia. Again, still the biosecurity rules apply. So it may be that the market is more for soy products rather than the seed because of biosecurity. So that could be tofu, it could be soy milk or other products, processed products are better. Thì ông ta nói thì nó có vào Úc thì cái bị an toàn sinh học thì rất khó, cho nên các sản phẩm mà vào Úc như các sản phẩm từ đậu nành thì nó sẽ phù hợp hơn, ví dụ như đậu phụ, tàu hũ đó, hoặc là nước tương, hoặc là những cái gì đó, sữa đậu nành vân vân, là rất phù hợp. Number 16, durian already. Number 17, can you share the information about market organic tea? Yes, you have information about market for organic tea in Australia, Tim? Yes, there is organic tea in Australia. I think the market is still available, but there is quite a bit of competition, mainly from India and Sri Lanka. So it's how can I say, it would the best way to get tea into Australia is probably not in bulk. It's probably as an already packaged product. Yes, but you know any information like market information or any information about that in the report or somewhere else? They want to. I don't know where information about organic tea would exist, but we can look, and the best place that it might exist is in the Australian Organic Market Report, but the current report we think is not very reliable. So we would have to look, and I'm not very confident that we'd find much information. Ta nói cái thị trường thì các bạn thấy cũng thường nhập từ Ấn Độ, Sri Lanka, nhưng mà nên cũng dạng đóng gói, và tuy nhiên thì thông tin về thị trường như các thông tin liên quan
Thì ông ta nói thì hiện nay cũng số liệu thông tin này rất là hiếm, mà chỉ có trong cái báo cáo gần đây nhất 2021 của thị trường nông nghiệp hữu cơ tại Úc, mà số liệu này ông nói cũng không có chắc chắn, không có đáng tin cậy lắm, cho nên là cũng là một cái nguồn để tham khảo thôi. Rau thơm Việt Nam hay các loại rau rừng chưa? Thì như các bạn đó, thì cái câu hỏi này thì để em trả lời thì tôi nghĩ là các loại rau củ thì cái biosecurity dữ lắm, thì tôi cũng sẽ hỏi already are there markets Vietnamese for Vietnamese herb like mint or wild veggie in Australia? Well, yes, there are, but I think that because of the same problem of getting fresh produce into Australia, to tell the truth, there is a market in Australia, and mainly it's supplied by Vietnamese people living and farming in Australia who grow those products. Đặc biệt là ông ta nói những người Việt mình sống tại Úc thì họ cũng sản xuất nhiều cái loại hoa này, như quế nè, rồi rau thơm đồ đó của người Việt. Như đây tôi cũng trồng rất nhiều loại rau của người Việt, thì hầu như ở đây bán như nhập khẩu thì nó đụng tới yếu tố an toàn sinh học. Obviously, those sorts of products don't keep. What's wrong? Cháu con tim đang mút đó thầy, đang tắt micro á. Hả? Cháu con tim đang tắt micro. Yeah. Jim, you are mute. Muted? Yeah, No, yeah, no. good. Okay. Not this end, no. I just wanted to say about those products that things like the mint, they're not long shelf life. So they're not a good choice for import because they don't keep that well, not like, say, a garlic, which would keep a long time. So those products, yeah, they're grown in Australia by Vietnamese farmers. Yeah. Các bạn biết khi sáng rau chiều rác, cho nên các hàng đó đời sống cái dòng của nó nhanh lắm, nên là không phải là có cơ hội nhưng để đưa vào nhập khẩu, cho nên là các bạn nên lưu ý những hàng gì mà như tỏi rồi để lâu được thì nên cho vào, nên nghiên cứu cho vào thị trường Úc. Theo mình vườn rừng sinh thái, nông lâm kết hợp hoặc là tự nhiên, nó có hệ thống chứng nhận riêng, ví dụ như permaculture, syntropy, agroforestry, permaculture, dynamic, natural farming. The question in terms of certification, is there any particular standards or certification for agriculture, such as agroforestry or natural farming or permaculture or syntropy agroforestry, permadynamic natural farming, for example? Is there any other standard or certification for this type of farming, not just organic, in Australia? All those terms are familiar in Australia, and you can use those terms, but there is no, I'm not aware of specific rules. So basically all of those things are just certified as organic, but if the produce comes from something like a permaculture or agroforestry system, you can certainly put that on the packaging and use it in the marketing. The terms are understood. Các bạn biết thì ở Úc thì các cái thuật ngữ này nó rất là quen thuộc, tại vì Úc là những nơi mà phát triển những cái thuật ngữ này. Thì các bạn thấy là tuy nhiên khi chứng nhận đó, người ta chứng nhận thì chỉ chứng nhận hữu cơ thôi. Còn khi các bạn bán sản phẩm thì các bạn có thể dùng những thuật ngữ này trên sản phẩm của bạn và thêm cái nhãn hiệu về chứng nhận hữu cơ. Nên khi sản phẩm đó các bạn cứ dừng, chứ ta không có cái bộ tiêu chuẩn cho từng cái loại như thế này. Ở cà phê Úc thì nhập khẩu cà phê nhân hay là cà phê bột
Ở Australia markets, coffee markets, they import coffee bean or coffee flour. Which one? Both, but I think that it's fair to say that most coffee comes to Australia as beans, because there's a very big coffee roasting and blending industry in Australia, and they like to take different beans and blend them together to make a particular brew. But you do see both. Thì các bạn thấy họ nhập cả hai. Tuy nhiên là phổ biến là họ nhập cái coffee dạng nhân, dạng hạt. Tại vì có một ngành công nghiệp chế biến mà cà phê ở Úc rất là lớn, cho nên họ nhập hạt về thì họ mới pha, họ chế biến ra cái loại bột cà phê sao cho nó phù hợp với thị trường. Sầu riêng thì người Úc có thích sầu riêng không? Thị trường về loại trái cây này như thế nào thì bạn hỏi sầu riêng rồi. Tôi nghĩ là tôi người Á Châu, phần lớn tôi quan sát đó, tôi thấy là người sầu riêng chỉ có người Á Châu ăn thôi, người Úc thì ít lắm. Người Á Châu, đặc biệt người Việt, người Mã Lai, người Campuchia, người Tàu, dân hàng loạt cái người. Riêng người Việt ở đây có 300.000 dân thì như trái sầu riêng không ngài Trung nói đó là ở cái cửa hàng Á Châu ở tại Canberra đây nè, họ đem về mà phải họ đặt trước á. Ví dụ như 2 tuần nữa sầu riêng về đến Sydney, hoặc là 3 tuần nữa thì họ thông báo trên Facebook là ai đặt thì họ đem về, là không đặt trễ là không có sầu riêng để mà ăn. một trái sầu riêng của tôi nhớ là 1 ký $50, trái sầu riêng 2 ký $100. Đó là cái sầu riêng. Về sản phẩm nha đam, ông vui lòng cho biết nhu cầu thị trường Úc. Xin cảm ơn ông. One question asked about Zalo Vera product. Nha đam là cái gì tự nhiên quên rồi. Về nha đam, you know the Vera yeah, aloe vera, yeah. aloe vera. Aloe vera, yeah. Okay, yes, there is a market for aloe vera in Australia, and you could import aloe vera as pulp. But again, the easiest way to get it into the country would be as a concentrated juice, and then các bạn you có thể get a local person to repackage it and sell it as a retail juice. Thì các bạn thấy là cái nha đam cũng rất là cần, có nhu cầu, nhưng mà các bạn phải nhập cái dạng là cái dạng mà nước mà cô đặc á, để mà vào thị trường Úc có phải nhập cái nước cô đặc. Ủa sao hiện lên cái hình gì ta? Vào nước cô đặc thì phù hợp. Nhưng mà nha đam thì tôi thấy ở đây tôi trồng ở gần nhà, trong nhà tôi trồng chừng 10 mấy bụi rồi là tốt quý vị, tốt khủng khiếp luôn, mà không có hóa chất gì hết, tốt lắm. Không biết nè, để nhiều khi có chừng tôi mở cái farm tôi trồng nha đam ở đây chừng dược liệu có tinh dầu, tràm, xả, quế, lạc, có dầu lạc hoặc là dầu dừa ở phía Úc có nhu cầu không? Other product like herb, better medicinal oil like melaleuca or lemongrass or cinnamon. You know, that's the oil. Is that cosmetics oil? Yeah, is that possible? Yes, I think all of those products are possible. I think all of those products already exist in the marketplace, so you would have competitors. But yes, there is a market for those products. Tất cả các sản phẩm đó thì có trên thị trường rồi, quý vị có thể là các bạn sẽ rất là cạnh tranh khi mà nghiên cứu các sản phẩm đó. Ok, còn câu hỏi nào nữa không các bạn? Nhóm hậu cần chuyển câu hỏi sang câu 22 cái là gì? 22, 23. Ok, có câu hỏi, có bạn nào giơ tay không?
Any other questions? Đăng ơi, em có thể mở lại cái chế độ mute cho tất cả mọi người chưa Đăng? Dạ em đã mở rồi thầy. Mở rồi, xin mời các anh chị nếu mà có câu hỏi thì mình có thể là mở mic, mình đặt câu hỏi trực tiếp cho diễn giả luôn. Alo, alo, Hello. cho chị Rồi. hỏi có được không? Toan mà. Hôm nay bị out Dạ, suốt thôi. xin mời chị. Dạ. Ok. Chị có câu hỏi nhỏ thôi, hỏi anh Tim xem là giờ chị đang làm ở vùng miền núi phía Bắc thì các bạn ấy rất có nhiều cái bột dong giềng và miến dong giềng hữu cơ sắp tới. Và măng thu tự nhiên được chứng nhận PGS hữu cơ Việt Nam với sản phẩm lâm nghiệp. Thì không biết là nhu cầu bên đó có không? Đấy. Thì Những cái sản phẩm lâm sản ngoài cái kim trả miến lời dong luôn. giềng ấy và bột dong giềng. Dạ, cái miếng dong ở đây có bán chị, ở có một cái cửa hàng ở dưới Melbourne đó. Thì có gì để mình tìm lại thông tin của các bạn đó cho nhập khẩu, bạn chuyên nhập khẩu miếng dong với măng khô từ Tây Bắc và bán ở đây thì mình mua 1 ký là như 60 đô la 1 ký mà bán ký măng á. Cái măng thì cái bạn đó thì để tôi hỏi cho mấy người kia đây, tại vì cái đó nhiều khi team cũng không có thị trường nó ngõ ngách quá, nên là những người nhập hiện nay là hầu như người Việt của mình đó. Nên lưu ý là người Rồi cảm ơn. Các bạn nên lưu ý mà khi bán hàng Việt Nam qua Úc á, các bạn cố gắng tìm được người Việt, tại vì người Việt là cái người Việt tại Úc đó là họ là người bán hàng, chứ người Úc mà bán hàng Việt thì ít lắm. Mà người Việt, các cửa hàng của Việt Nam mình ở tại Úc đó là họ phân phối và bán hàng Việt Nam như đó, mà tính cái chỗ đó mấy là chỗ người Việt Nam đi mua đó. Các bạn tận dụng cái mối quan hệ Việt kiều hay là những người bạn nào bên Việt Nam là người ta làm ăn á, thì tôi cũng sẽ mời những người bạn đó vào những cái diễn đàn sắp tới để cho những người đó là những người thực thụ để bán hàng của chúng ta, hàng Việt. Cảm ơn chị Yvonne. Một câu hỏi nữa thầy, câu 23. Thị trường Úc mặt hàng thủy sản hữu cơ chuộng mặt hàng hữu cơ không, nếu muốn nhập thủy sản hữu cơ thì điều kiện cần là gì? Tim, another question in terms of there are strong demand for organic certified aqua product like fish or shrimp. What is the condition to import to Australia? Yeah, I think that's a very specialist question, and I've not been involved with import of organic fish. So I think there's a very careful research project to be done. You would need to have an agent or someone in Australia to help with that product. Tim biết là cái này thì đây câu hỏi này rất là đặc biệt, tại vì ông Tim cũng chưa từng làm việc với các cái người làm kinh doanh mà nhập khẩu thủy sản, đặc biệt là cá hữu cơ, cho nên là các bạn nếu muốn bán vào thị trường Úc, các bạn nên thuê hoặc là tìm một cái cơ quan nào đó chuyên nghiên cứu cho các bạn về cái thị trường này. Các bạn thì các bạn nói giảng viên cho địa chỉ email đối tác thì cũng xin trả lời quý vị ở Úc này, khi làm việc với các đối tác, các doanh nghiệp đó, thì khi doanh nghiệp nào mà họ cho phép mình chia sẻ email và số điện thoại thì mình mới được phép chia sẻ. Cho nên những cái doanh nghiệp nào mà chúng tôi mời lên diễn đàn, họ chiếu lên diễn đàn, họ cho phép sử dụng thông tin đó thì các bạn được quyền tiếp cận. Còn không thể nào mà khi họ không cho phép thì chúng tôi cũng không được phép chia sẻ email và số điện thoại của họ cho quý vị. Đó là cái quy luật, cái cách làm việc của đối tác Úc, mà tôi cũng xin chia sẻ các bạn, đó là cái mà văn hóa của họ là như thế. Nên là các bạn cũng có thể thông cảm, là có thể nhà những ông nào mà ông chịu sẵn sàng ông lên, ông chia sẻ, ông đưa thông tin cho chúng ta thì chúng ta được quyền email hoặc là kết nối. Còn những đối tác nào có thể ông tiếp cận chúng tôi nhưng mà ông chưa sẵn sàng cho phép chia sẻ thông tin thì chúng tôi xin phép là không được chia sẻ thông tin. Xin cảm ơn.
Dạ, có một học viên đang giơ tay ạ. Xin mời số 023 Đỗ Hải Lan ạ. Dạ, câu hỏi xin mời. Vâng ạ. Em xin phép có ý kiến ạ. Nhân cái ý của hỏi của các anh các chị về cái bột rong giềng ạ. Thì thường ở Việt Nam là mình hay làm dưới dạng miến rong. Nhưng mà đấy là cái món ăn mà thích hợp cho việc cái sản phẩm đấy sang Úc thì mình có thể là từ cái bột giềng đấy. Alo, bạn nào vừa phát biểu? Xin lỗi bạn nào Thái đang bớt cái màn hình dùm cái màn hình sao hiện lên cái hình đó hoài vậy Đăng? Dạ. Đề nghị cái hình đó không được xuất hiện nữa để vì nó bị che những màn hình khác. Em nói tiếp rồi ạ. Thì Cảm ơn. vâng ạ. Thế thì bột rong giềng thì là cái bột mà dùng để ăn kiêng ấy ạ. Thì vậy thì ở bên Úc thì họ thường chế biến thành những cái loại thực phẩm gì để họ dễ tiêu dùng, thì mình có thể là làm theo cái hướng đấy để mình xuất sang họ, như vậy có được không ạ? Cái này chắc tôi sẽ bột dong riềng chắc tôi nghĩ là người Việt ăn nhiều phải không bạn? Hay là tất cả người khác nữa, tại vì tôi cũng chưa bao giờ ăn. Không, để cho mình trao đổi cái này, bột rong giềng ấy là rất là nhiều nơi người ta cần đặt, và riêng rất tốt cho những người giảm béo và giảm cholesterol. Và ở Nhật thì người ta cũng đã đặt hàng chờ trong tôi cách đây cũng lâu rồi. Cho nên tôi nghĩ là nếu mà thị trường Úc mà là thị trường tiềm năng thì cũng có thể nhờ thầy Kiền cứ trao đổi với một số các bạn mà quan tâm đến sản phẩm ở khu vực châu Á ấy. Vì vâng. Chị cho dùm cái tiếng Anh của cái bột dong riềng đây, tại vì tôi không có biết cái từ đó cụ thể là như thế nào á. Nó là vermicelli, noodle và vermicelli powder. Tại vì ở đây á, vermicelli là ra là bún cũng để vermicelli, rồi tất cả thứ để vermicelli không à, bún cũng là nó đó, cho nên là mình có cái từ nào đặc biệt không? Ok, mình vẫn dùng cái từ đấy dịch mà, cho nên là có gì thì sẽ tìm tiếp cái tên khoa học của nó là cái gì, xong gửi cho thầy Kiên xong. Đấy, phải có cái tên của nó, chứ còn nếu ra mà vermicelli ra Úc là thị trường siêu thị và các nơi là toàn là thấy bún là chữ vermicelli không. Ok thì cái đó chắc có thể hỏi bạn Á Châu á, các bạn người Việt á. Rồi, arrowroot. Cảm ơn nhé. Ok. Còn mình còn câu 24 nữa thầy. Arrowroot vermicelli team, you know this product? I'm not aware of arrowroot vermicelli because I've never heard of that, but it would be a small market. It's not that would not be a big product, but I'm sure there is a market for arrowroot. Ông nói thì hàng đó ông cũng chưa bao giờ nghe, thì ông nói đó là cái hàng chắc có thị trường nhỏ lắm, cũng có thị trường. Câu 24 là nhu cầu về hạt điều chế biến và tiêu và cacao hữu cơ thì sao? How's the demand for processed cashew nut, pepper and cacao organic? Well, cacao is very large. It's a very large category of imports to Australia. Most cacao already would come from Africa and South America, and a little bit from Asia, and a little bit from the Pacific. But I don't really know what is the market for processed cashew nuts. Không biết là cacao thì đến thì nhiều nguồn, là thị trường lớn tại Úc, thì đặc biệt đến Nam Phi hoặc là vùng đảo quốc. Còn cái hạt điều mà chế biến thì ổng cũng không có rõ thị trường đó lắm. Củ khoai dong như là another product like Maranta, Arundinaceae. It's I think very special product in
in the agroforestry system in the northeast of Vietnam. I think where your friend is living there. Your Yes. friend, yeah, you mentioned in the northeast. Neil, Miss yeah. Yvonne, she worked with the small farmers community in 5 provinces in northeast of Vietnam. They produce fruit and under forestry system. Good. Okay, on the more question. I think we have 2 hours today. We have about 10 minutes. We have 10 minutes more. Bạn có câu hỏi, nếu không có câu hỏi thì bữa nay mình có thể off sớm. Còn đây là cơ hội để các bạn trao đổi về thị trường với chuyên gia để có thể trả lời tiếp các bạn. If we have no questions, I could just say in summary Yes. that because of our strict biosecurity rules, I think that wherever you can find markets for processed product, it's always going to be easier. If you can't find markets for processed product and you want to bring in fresh produce, it's probably very important to work with an import agent to help you deal with the biosecurity requirements. Thì nếu không có câu hỏi gì nữa thì tôi xin tóm tắt lại như sau. Thì nếu các bạn muốn vào thị trường Úc thì các bạn lưu ý là nên chú tâm vào các mặt hàng chế biến để dễ vào thị trường Úc. Còn nếu đi các hàng tươi thì các bạn nên tìm các cái nhà nhập khẩu hoặc là các cơ quan mà hỗ trợ bên từ Úc để họ giúp cho các bạn tìm hiểu hoặc là chuẩn bị các thông tin cần thiết để mà các bạn có thể xuất thị trường, xuất các mặt hàng tươi vào Úc, nhưng cơ bản là mặt hàng chế biến thì rất là tiềm năng, dễ vào thị trường Úc. Next, any points, Tim? Sorry? Just finish translation. Did you have further message or just finish? No, I think I've said what I need to say. But, I encourage everybody to develop their organic markets with Australia and with other countries. Yes. Đó là những thông tin mà ông ta chia sẻ để có thể các bạn có thể làm ăn với Úc cũng như các quốc gia khác. Thank you, Tim, for your honest and your long-term commitment, and even on the weekend and busy yesterday for the election of chair committee for NASA, and and now you are in Adelaide, and thank you so much for your time and continue to support us. Yes, and we hope to see you in the next lectures, I think in December, sometime in December. Okay. Or about ICS and certification and ICS. Yes. That's wonderful, and see you I think on the 29th of December. Okay. Yeah. Yeah. All right. Thank you. Thank you. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn tất cả các bạn. Xin cảm ơn các bạn. Hôm nay cuối tuần chúng ta nghỉ sớm bữa. Hẹn gặp lại anh Tim trong cái ngày hình như ngày 29 tháng 12 là anh Tim sẽ chia sẻ với các bạn là chứng nhận hữu cơ quốc tế, mà chứng nhận theo nhóm, theo bất cứ tiêu chuẩn như NASA hay là tiêu chuẩn gì đó, nhưng mà chúng ta thành lập cái nhóm ICS như thế nào để làm sao chúng ta chứng nhận cái nhóm đó được nhiều người nông dân trong nhóm được chứng nhận, thì như vậy thì cái chi phí chứng nhận nó có thể là giảm rất là đáng kể. Chờ Tim trong thời gian tháng 12 quý vị. Rồi xin cảm ơn. Thank you, Tim.